Nếu có một quốc gia thường xuyên được nhắc tới như một hiện tượng kỳ lạ trong ngành y tế thế giới, thì đó chắc chắn là Cuba. Nằm khiêm tốn trên bản đồ vùng Caribe, với dân số chỉ bằng khoảng 1/10 Việt Nam, GDP thì chưa bằng một tỉnh nhỏ ở những nước lớn như là Trung Quốc chẳng hạn. Nhưng Cuba lại liên tục được khen ngợi là thiên đường y tế. Người ta nói ở Cuba, từ khi bạn sinh ra đến lúc già yếu, mọi dịch vụ y tế đều hoàn toàn miễn phí. Người ta cũng nói tuổi thọ của người Cuba ngang ngửa người Mỹ, số trẻ sơ sinh tử vong thấp hơn nhiều những quốc gia giàu có. Người ta còn nói rằng ở Cuba, bác sĩ nhiều đến mức thừa nên chính phủ phải xuất khẩu y tế sang khắp các nước trên thế giới. Nhưng liệu những điều này có thực sự chính xác hay đó chỉ là những vẻ bề ngoài mà thôi? Và quan trọng hơn, tại sao một đất nước nhỏ bé ở Tây Bán Cầu lại có mối quan hệ sâu nặng y tế với Việt Nam, vết sẹo Cuba, một quốc gia ở tận Đông Nam Á? Trước tiên cần phải nhìn nhận thẳng thắn, Cuba chắc chắn là không hề số 1 thế giới về y tế nếu xét theo chuẩn công nghệ y tế hay là chất lượng bệnh viện cao cấp. Họ không có những trung tâm nghiên cứu gen trị giá hàng tỷ đô như ở Mỹ. Họ không có robot mổ tim hay phòng thí nghiệm đẳng cấp như Nhật Bản. Họ không thể sản xuất hàng loạt thuốc trị ung thư tiên tiến như Thụy Sĩ. Nhưng Cuba lại dẫn đầu ở một lĩnh vực khác, đó là chăm sóc y tế cơ bản và phòng bệnh. Tức là nếu so sánh theo tiêu chí làm được nhiều từ số tiền ít và làm tốt từ khó khăn thì Cuba đúng là một hiện tượng. Theo một số thống kê mình tìm kiếm được, tuổi thọ trung bình của người Cuba là 78,9 tuổi, ngang ngửa với Mỹ và cao hơn mức trung bình của khu vực Mỹ Latin, tức là những quốc gia xung quanh Cuba, hàng xóm của Cuba. Tỷ lệ tử vong trên trẻ sơ sinh chỉ 4,5 ca trên 1.000 ca sinh, con số này gần tương đương với Canada. Đặc biệt, số lượng bác sĩ của Cuba thuộc loại khủng khiếp, 84 bác sĩ trên 10.000 dân, cao nhất thế giới. Để dễ hình dung, trên 10.000 dân, Mỹ có 26 bác sĩ và Việt Nam có khoảng 12 bác sĩ. Và tất cả những dịch vụ y tế ở Cuba đều được nhà nước cung cấp miễn phí. Có thể nói, trong khi nhiều quốc gia giàu có vẫn để người nghèo chết vì không có tiền chữa bệnh, thì ở Cuba, dù nghèo, họ lại đảm bảo không ai bị bỏ lại phía sau, hay ít nhất lý thuyết là như vậy. Dĩ nhiên bức tranh không hoàn toàn màu hồng. Ở Cuba, nhiều bệnh viện xuống cấp, thiết bị lạc hậu, thuốc men thiếu thốn. Bác sĩ thì nhiều nhưng lương thấp, nhiều người giỏi tìm cách ra nước ngoài. Thế nên cảnh tượng bệnh nhân phải xếp hàng chờ đợi cũng rất phổ biến. Xếp hàng để vào viện và xếp hàng để mua thuốc. Xem những video của những người đi Cuba thì có thể thấy rằng quầy thuốc, nhiều gian trống không. Nhưng tổng thể mà nói, Cuba vẫn là một điển hình khá tiên tiến cho việc một quốc gia nghèo có thể xây dựng hệ thống y tế công bằng và hiệu quả nếu có quyết tâm. Quyết tâm này đến từ lãnh tụ Fidel Castro. Và chính điều này đã tạo ra một điểm tương đồng sâu sắc với Việt Nam. Một đất nước cũng từng nghèo, từng trải qua chiến tranh và coi y tế như một phần trong những ưu tiên hàng đầu cho nhân dân. Đó là chuyện trong nước của Cuba, còn chuyện ở nước ngoài thì sao? Thực hư, Cuba có xuất khẩu bác sĩ hay không? Khi nghe cụm từ Cuba xuất khẩu bác sĩ, nhiều người sẽ cảm thấy rất lạ. Xuất khẩu thì ta hay nghĩ đến cà phê, đường, xì gà, chứ ai lại đi xuất khẩu bác sĩ. Thế nhưng với Cuba, điều này lại trở thành một chiến lược kinh tế ngoại giao có 102 trên thế giới. Vậy, xuất khẩu bác sĩ là gì? Đơn giản là Cuba đưa hàng chục nghìn bác sĩ của mình sang nước khác làm việc theo các chương trình y tế. Có hai cách, một là ngoại giao nhân đạo, tức là Cuba gửi bác sĩ đến những nơi gặp thiên tai, dịch bệnh. Ở đây, Cuba ghi điểm như một quốc gia bé nhỏ nhưng giàu lòng nhân ái. Và hai là xuất khẩu có thu phí, tức là ký hợp đồng với các chính phủ nước ngoài, cử bác sĩ sang làm việc lâu dài và đổi lại đó là tiền hoặc hàng hóa. Nổi bật nhất là Venezuela, một nước thân thiết với Cuba, nơi từng có khoảng 30.000 bác sĩ Cuba túc trực ở những vùng nghèo. Đổi lại, Venezuela trả cho Cuba tiền và các khoản về dầu mỏ giá rẻ. Vậy thì nguồn thu từ xuất khẩu bác sĩ lớn đến mức nào? Theo số liệu những năm gần đây, dịch vụ y tế, trong đó quan trọng nhất là xuất khẩu bác sĩ, mang lại cho Cuba khoảng từ 6 đến 8 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Con số này được ước tính là thậm chí vượt cả tổng thu từ 3 ngành xuất khẩu truyền thống cộng lại, đó là đường, xì gà và du lịch. Tất nhiên, con số này vẫn bị đặt trong vòng hoài nghi. Mô hình xuất khẩu bác sĩ cũng có những cái hay và có những tranh cãi. Khi bác sĩ Cuba sang làm việc ở nước ngoài thì lương của họ không được nhận trực tiếp. Lương của họ phần lớn do chính phủ Cuba sẽ tiếp nhận để trả, và phần lớn số tiền ấy sẽ được chuyển vào ngân sách Cuba. Bác sĩ chỉ nhận lại một phần nhỏ để mà sinh hoạt. Nói cho cùng thì Cuba xuất khẩu bác sĩ không chỉ là chuyện kinh tế mà còn là một đặc sản chính trị của quốc đảo Caribe này. Nó vừa thể hiện triết lý nhân đạo, dùng y tế để gắn kết với các nước nghèo, vừa thể hiện sự thực dụng, biến nguồn lực y tế dư thừa thành một ngành xuất khẩu chiến lược, từ đó kiếm ngoại tệ.
Mối quan hệ giữa Cuba và Việt Nam nói chung và mối quan hệ y tế nói riêng bắt đầu từ những năm 1960 trong thời kỳ Việt Nam kháng chiến chống Mỹ. Khi ấy, lãnh tụ Fidel Castro đã để lại câu nói nổi tiếng: vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Đó không chỉ là một khẩu hiệu hùng hồn mà còn được hiện thực hóa bằng hành động. Cuba đã cử chuyên gia sang Quảng Bình, nơi tuyến lửa ác liệt, để xây dựng bệnh viện hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, một bệnh viện 200 giường hiện đại bậc nhất khu vực Bắc Trung Bộ thời đó. Người dân Quảng Bình vẫn còn nhớ hình ảnh các bác sĩ Cuba tóc xoăn, nói tiếng Việt ngọng nghịu nhưng tận tâm hết sức. Họ không chỉ khám chữa bệnh mà còn trực tiếp cứu thương binh, dân thường bị bom Mỹ. Sau chiến tranh, khi Việt Nam bước vào giai đoạn tái thiết, Cuba tiếp tục hỗ trợ một cách bền vững hơn, đó là đào tạo nhân lực y tế. Hàng nghìn sinh viên Việt Nam đã được cấp học bổng sang học y khoa ở Cuba, đặc biệt tại Đại học Y La Habana. Có thể nói, một thế hệ bác sĩ Việt kiểu Cuba đã ra đời, góp phần nâng cao nền y học Việt Nam. Chẳng hạn trong ngành nhãn khoa, kỹ thuật mổ đục thủy tinh thể giá rẻ mà Việt Nam áp dụng rộng rãi được cho là có nguồn gốc từ Cuba. Nhờ đó, hàng chục nghìn bệnh nhân nghèo ở Việt Nam đã được sáng mắt. Và khi nói về Cuba, khi nói về y tế Cuba, chúng ta thường nhắc đến vết sẹo Cuba. Nghe thì tưởng như một cái tên mang màu sắc thơ ca hay là gì đó, nhưng thực ra đó chính là dấu tích nhỏ bé còn sót lại sau mũi tiêm vaccine phòng bệnh lao mà hầu như ai thuộc thế hệ 8X, 9X của Việt Nam cũng đều mang ở cánh tay trái của mình. Vết sẹo ấy chỉ bằng đầu hạt gạo, tròn, lõm nhẹ vào da nhưng lại chất chứa trong đó nhiều lớp ý nghĩa. Về mặt y khoa, nó là minh chứng cho sự miễn dịch. Từ những ngày đầu sơ sinh, cơ thể đã được huấn luyện để chống lại trực khuẩn lao, một trong những căn bệnh từng gieo rắc nỗi ám ảnh chết chóc. Nhưng về mặt ký ức, vết sẹo Cuba còn gắn với tình nghĩa sâu đậm mà nhân dân Cuba dành cho Việt Nam trong những năm tháng khó khăn. Đó là khi những bác sĩ của Cuba tới chữa bệnh cho người Việt Nam, đó là những viện trợ của Cuba cho y tế Việt Nam. Cái tên Cuba gắn với vết sẹo không phải vì họ phát minh ra vaccine này, mà vì với người Việt Nam, họ nói đến y tế thời bao cấp, nói đến bàn tay cứu chữa, người ta nói đến những người bạn đã chăm sóc cho mình. Thế nên, vết sẹo nhỏ ở trên tay của mình trở thành một biểu tượng, vừa là một kỷ niệm của tuổi thơ, vừa là chứng chỉ miễn dịch, lại vừa là một dấu ấn cho tình bạn Việt Nam-Cuba. Nó nhắc nhở rằng có những tình nghĩa lớn lao có thể được gói gọn trong một chấm sẹo rất nhỏ, nhưng sức nặng thì đủ để truyền tải qua nhiều thế hệ. Tính một cách tổng thể, hàng chục triệu người Việt Nam đã gián tiếp hoặc trực tiếp được hưởng lợi từ những hỗ trợ y tế của Cuba. Trong những năm gần đây, thì mối quan hệ y tế giữa Việt Nam và Cuba vẫn không ngừng phát triển. Đại dịch Covid-19 là một minh chứng rõ ràng nhất cho mối quan hệ y tế đặc biệt này. Năm 2021, khi cả thế giới khan hiếm vaccine, Cuba bất ngờ công bố hai loại vaccine nội địa, đó là Abdala và Soberana. Đây là một thành tựu cực kỳ đáng nể vì một quốc gia nghèo bị cấm vận mà vẫn tự nghiên cứu và sản xuất được vaccine. Ngay lập tức, Việt Nam đã ký hợp đồng mua 10 triệu liều vaccine Abdala. Với Việt Nam, đó là một sự hỗ trợ trong giai đoạn khó khăn nhất. Với Cuba, đó là minh chứng cho tình bạn. Dù mình cũng khan hiếm, nhưng anh em cần thì mình sẵn sàng chia sẻ. Ngược lại, Việt Nam cũng gửi vật tư y tế, khẩu trang và hỗ trợ Cuba chống dịch. Một lần nữa, y tế lại trở thành chiếc cầu nối hữu nghị giữa Việt Nam và Cuba. Trong quan hệ giữa hai nước ngày nay, y tế vẫn luôn giữ vai trò trung tâm. Việt Nam và Cuba đã ký những thỏa thuận chuyển giao công nghệ dược phẩm, bàn về hợp tác vaccine và thuốc điều trị ung thư. Trong những năm gần đây, Việt Nam còn có kế hoạch đầu tư ngược trở lại Cuba, hỗ trợ nước bạn sản xuất thuốc và mở rộng xuất khẩu. Tức là mối quan hệ không chỉ dừng ở mức anh giúp tôi mà còn đang tiến tới cùng nhau phát triển. Nhìn về tương lai, mối quan hệ y tế Việt Nam-Cuba có thể coi là một trong những điển hình hiếm hoi của tình hữu nghị quốc tế chân thành. Nếu trước đây Cuba là người thầy, còn Việt Nam là một người học trò trong giai đoạn chúng ta đang gặp khó khăn, thì ngày nay cả hai đang dần trở thành những người bạn đồng hành. Việt Nam có thể hỗ trợ Cuba về vốn và thị trường, trong khi Cuba chia sẻ công nghệ dược phẩm và kinh nghiệm phòng bệnh. Hai bên cùng phát triển, cùng đối phó với những thách thức toàn cầu về y tế. Tổng kết lại, Cuba chắc chắn không phải là nước y tế số 1 thế giới nếu tính theo những tiêu chuẩn hiện đại, nhưng ở một số nét nào đó thì họ chính là số 1. Còn về mối quan hệ giữa Việt Nam và Cuba, riêng y tế, nó chứng minh rằng tình bạn, sự sẻ chia và lòng nhân ái có thể giúp vượt qua mọi khoảng cách địa lý, chính trị và kinh tế. Khi bạn đến Quảng Bình, bạn nhìn thấy Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam-Cuba Đồng Hới, bạn sẽ hiểu rằng đây không chỉ là một công trình y tế mà còn là một biểu tượng sống động của tình bạn xuyên đại dương. Khi bạn vạch cánh tay trái của mình ra, thấy một vết sẹo nhỏ ở đó, bạn thấy rằng đây không chỉ là một vết sẹo bình thường mà còn là chứng minh cho mối quan hệ gần gũi giữa Việt Nam và Cuba. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ.
Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Xin được cảm ơn Cuba. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.